Ok, xin chào bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái bánh răng của máy khoan Makita HP1630. Mã của nó là 27806-3. Mã cái bánh răng là 37. Số lượng trong hộp bịch này là một cái, sử dụng cho máy HP1630 này. Makita đều mã QR cho bạn check. Và đây là cái bánh răng của chúng ta, thiết kế rất là đẹp đây các bạn. Bằng kim loại chống rỉ chống sét và độ cứng cao, nhưng mình thấy cái bánh răng nó không được to cho lắm. Thì cái bánh răng mà không có được lớn á, thì nó sẽ có lợi đó là nó không có tiếng ồn, hoặc là ồn rất là ít. Tiếng ồn khi mà sử dụng nó không có cao và nó chạy rất là êm máy. Nhưng mà có cái nhược điểm đó là khi mà chúng ta mà ép máy quá thì chạy không nổi, đi dễ gãy mấy cái răng này. Khi mà sử dụng thời gian cái này mòn rất là nhanh nè. Không như những cái dòng Hitachi hay là Bosch thì bánh răng rất là dày, mòn rất là lâu. Rồi thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái bánh răng của máy khoan Makita HP1630. Cảm ơn các bạn xem video. Nếu mà thích bạn nhấn subscribe, nhớ like kênh của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.